Xin chào các em. Bây giờ chúng mình cùng học về các loài động vật biển nhé. Cá thần tiên. Cá thần tiên. Cá mập. Cá mập. Cá voi. Cá voi. Cá heo. Cá heo. Cá thu. Cá thu. Cá ngừ. Cá ngừ. Cá mú. Cá mú. Cá nóc. Cá nóc. Cá ngựa. Cá ngựa. Cá đuối. Cá đuối. Cá sư tử. Cá sư tử. Sư tử biển. Sư tử biển. Hải mã. Hải mã. Lươn biển. Lươn biển. Rùa biển. Rùa biển. Sứa. Sứa. Bạch tuộc. Bạch tuộc. Cá mực. Cá mực. Tôm tít. Tôm tít. Rắn biển. Rắn biển. Sao biển. Sao biển. Cua biển. Cua biển. Tôm hùm. Tôm hùm. Ốc hương. Ốc hương. Tôm biển. Tôm biển. Ghẹ. Ghẹ. Nghêu. Nghêu. Sò điệp. Sò điệp. San hô. San hô.